Chào các bạn, clip này chúng ta sẽ vẽ thủy thủ sao thổ nha. Bạn ấy tên là Hotaru. Thì Hotaru sống cùng bố, và khi còn nhỏ thì bạn ấy gặp một tai nạn khiến cho bạn ấy bị mất mẹ và bị thay đổi cơ thể đấy. Trong đời thường thì Hotaru cũng có sức mạnh là chữa trị vết thương nhá. Và khi còn là công chúa sao thổ, bạn ấy sống trên pháo đài Titan, và Chibiusa là người bạn thân nhất của Hotaru đấy. Chúng ta cùng vẽ thủy thủ sao thổ nhé. Đầu tiên các bạn dùng bút chì để chia khoảng cách cho khuôn mặt và phần thân cho nhân vật ha. Tiếp theo chúng ta tạo trục cho khuôn mặt và trục cho phần thân. Chúng ta đang vẽ hình dáng thủy thủ sao thổ đứng chính diện cho nên nó sẽ dễ vẽ một chút nhé. Tiếp theo là vẽ hình dáng cho chân. Tiếp theo vẽ phần khuôn mặt cho bạn ấy ha, và chia khoảng cách cho hai mắt và tạo hình dáng chung của mái tóc. Vẽ hai tay, một tay bạn ấy buông hỏng xuống và một tay đưa lên nha. Thủy thủ sao thổ có mái tóc ngắn ngang vai nha. Tiếp theo vẽ phần trang phục cho bạn ấy. Vẽ chân váy ngắn. Tiếp theo vẽ phần chân và giày cho nhân vật ha. Tiếp theo chúng ta dùng bút kim hoặc bút mực đi nét lại cho nhân vật và vẽ thêm những nét chi tiết nhé. Vẽ phần tóc mái trước mặt. Vẽ lỗ tai cho bạn ấy ha. Vẽ hai mắt. Tiếp theo vẽ phần tóc cho thủy thủ sao thổ. Và vẽ trang phục cho bạn ấy nhé. Tính cách của thủy thủ sao thổ là hơi yếu ớt và ít nói nha. Tiếp theo vẽ hai tay cho bạn ấy.
và vẽ phần thân dưới. Chân và giày cho thủy thủ sao thổ. Theo dùng gom để gom phần bút chì đi nha, và có thể đi nét lại cho nhân vật đẹp hơn. Xong rồi, chúng ta cùng tô màu cho thủy thủ sao thổ nha. Bạn ấy có mái tóc màu đen, hơi ánh tím nha. Và mắt của thủy thủ sao thổ thì có màu tím nha. Dùng bút màu xám đậm để tô phần tóc ở ngoài sáng và bút màu đen để tô phần trong tối nha. Theo tô vương miệng cho bạn ấy. Tiếp theo chúng ta tô trang phục cho thủy thủ sao thổ ha. Thank you.
tô phần dày cho bạn ấy. Cùng chúng ta tô màu da cho phần khuôn mặt, cổ, tay và chân. Dùng bút tông màu đậm hơn để tô những phần trong tối nha. Xong rồi, chúc các bạn vẽ thủy thủ sao thổ thật đẹp ha. Hẹn gặp các bạn ở clip sau.